Vâng, xin chào tất cả anh em. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn thay chiếc cam khi bị kêu các bạn nhé. Đây là một chiếc WS110. Bây giờ thì mình sẽ hướng dẫn tháo nắp ra trước các bạn nhé. Mình sẽ cho các bạn nghe tiếng chiếc cam nó kêu như nào các bạn ạ. Đó, chiếc cam nó kêu như vậy đấy. Thì cam hiện tại tầm này thì nó quá trùng rồi, nên là chúng ta cần phải tháo ra và để thay. Em mới xả dầu lên đấy. Vâng, mình đã tháo vô lăng và biểu điện ra rồi các bạn nhé. Đây này, nó trùng như thế này rồi các bạn ạ. Đấy, và nó mon cả cái bánh răng xì cam này nữa. Đấy, vâng, và rồi bây giờ mình sẽ tiến hành là tháo chiếc cam ra. Phần trên này mình chưa tháo một cái gì nữa, mình chỉ mới tháo là mối là bưởng điện và vô lăng thôi các bạn nhé. Đây, chiếc cam này nó rất trùng. Vâng, và bây giờ mình tiến hành là tháo chiếc cam ra. Vâng, đây là những cái tác hại mà khi mà xích cam bị kêu và các bạn vẫn cứ để cố đi các bạn nhé. Nó sẽ nhảy xích và nó sẽ làm hỏng luôn cả cái này. Vâng, đây, và mình đã mua cái mới phải để thay thế các bạn nhé. Đây, chính hãng luôn ạ. Đây ạ. Đó, cái bánh tì nó đã bị bào mòn. Đây, cái bánh tì của nó đây. Các bạn dùng bánh tì thì đa phần mình toàn dùng hàng đai các bạn nhé. Đây, cái bánh tì nguyên bản của nó là như này các bạn ạ. Đây các bạn nhé, nguyên bản của nó là như này. Đó, và bây giờ là nó khi nó bị nhảy xích và bào mòn thì nó đã thành ra như này. Đây là bánh trung gian các bạn này. Bánh trung gian thì đa phần là nó cũng đều mòn như thế thôi, nhưng mà tức là ý là mình nên thay thế định thì xích cam có vấn đề của sự đây các bạn này. Và so sánh giữa hai thứ. Và đây là sợi xích cam đấy. Mình cũng mua hàng chính hãng luôn. Đó, để cho mình đo cho các bạn thấy là xích cam nó trùng như bao nhiêu. Thực ra xích cam thì nó trùng nó không, nhìn mắt thường thì nó không nhiều lắm đâu các bạn nhé. Đây này. Đây, mình đã để bên trên một cái tô vít này. Đấy. Đây, các bạn nhìn cái đoạn cuối này nó chỉ chênh lệch nhau khoảng một đôi mắt thôi các bạn nhé. Đấy, một đôi mắt ở đây các bạn nhìn kỹ. Nó chỉ rơi vào tầm khoảng một mắt thôi ạ. Và bây giờ mình sẽ tiến hành là lắp vào các bạn nhé. Vâng, và giờ bọn mình đã lắp xong các bạn nhé. Nên là bây giờ mình sẽ đổ dầu rồi, mình vừa đổ dầu xong và bây giờ mình sẽ nổ thử cho các bạn nghe xem là tiếng máy nó như thế nào các bạn nhé. Nó khác biệt lúc ban đầu các bạn. Đó. Cái phụ đề của cái xe này thì nó hơi bị khô mỡ nên là nó nghe nó hơi có tiếng cú một tí. Các bạn nghe có khác lúc đầu nhiều không ạ? Các bạn có nghe tiếng vít của máy ạ. Tiếng này là xích cam ban đầu là mình mới tay vào là nó hơi căng các bạn nhé. Nhưng mà đi vài ngày là sẽ hết. Dầu nó vào là sẽ hết các bạn nhé. Dầu nó bôi trơn xích cam là sẽ hết. Và đấy là cả bộ combo của mình là thay là xích cam mà các bạn lên thay tất cả những thứ đó các bạn nhé. Đây là xích cam là một này, cái này bị hỏng thì mới thay các bạn này, cái này cũng nên thay này, và cái bánh tì thì nó bị ấy mình vừa nãy mình đã chỉ rồi. Đấy, và nói chung là cả gioăng này,
gioăng này, piston này, điều nó đều cháy cả các bạn nhé. Đa phần là những người ta đi cạn dầu nó mới bị cháy như này. Và dầu thì bên mình cũng chỉ thay dầu cũng bình thường thôi, cũng không phải là loại gì mà đắt quá các bạn nhé. Mình thay dầu Cantech này 20W50, mình thấy giá cả nó rất hợp lý và dùng chất lượng nó cũng khá đảm bảo. Và bên mình còn thay như vậy thôi, bởi vì là có một số người thích gọi là có điều kiện chơi bời một chút thì có thể là mua tool hoặc là ấy thôi, cắt trôn các chiếc, nhưng mà những cái dầu này thì nó rẻ hơn cắt trôn một chút thôi, nhưng mà nói chung là đi nó cũng rất ok. Mình thay là mình đã thay cho khách từ tầm 5-6 năm nay rồi các bạn nhé. Rồi với bây giờ mình sẽ tiếp ấy thôi, sẽ quay vào lắp phần vỏ nữa là ráp phần vỏ nữa là xong các bạn nhé. Vâng, xin chào tất cả các bạn.